Hôm nay, Hà sẽ giới thiệu đến các bạn siêu phẩm cách đây mấy chục năm về trước. Bộ phim nói về một gia đình rất đỗi kỳ lạ, gần giống gia đình ông bà Táo ở Việt Nam. Nhưng mà gia đình ông Táo chỉ có một bà hai ông, còn gia đình bên này có một bà mà đến ba ông lận. Ý Hà là một cô gái nhấp nhô với cả ba người. Dante, một ông chủ nhỏ là cha của hai người con trai Conrado và Ronaldo. Ôi, cái tên thần tượng bóng đá của tôi. Nuôi mãi hai anh con nhỏ mới lớn, một anh con lớn mới già, vậy mà chưa kịp hưởng phúc gì từ các con, người mẹ này đã bị ung thư sắp chết. Bác sĩ trả về, cả nhà đành đưa bà về chăm sóc những ngày cuối đời, để bà được hưởng niềm hạnh phúc sau cùng bên những người thân yêu. Việc làm ăn đang không thuận lợi, lại tiêu tốn một số tiền lớn để chữa bệnh cho người phụ nữ duy nhất của gia đình. Dante muốn bán nhà máy xay sát do mình làm chủ. Dù bạn gái của con cả Conrado đang sống cùng nhà, nhưng Dante vẫn muốn thuê một cô y tá xinh đẹp về chăm sóc vợ. Hà đánh hơi thấy có mùi mờ ám ở đây rồi đó cả nhà. Ngày hôm sau, Alice chính thức bước chân vào gia đình Dante. Hóa ra, Alice chính là người phụ nữ bên ngoài của Dante. Vì vợ đau ốm lâu ngày, ông đã lén lút phản bội vợ mình. Được một thời gian, vợ Dante mất. Lúc này, người cha công khai nói với các con nữ y tá sẽ ở cùng mình. Hai người con rất tức giận vì mẹ mình mất chưa được bao lâu, cha đã công khai qua lại với người yêu mới. Tưởng ai xa lạ, hóa ra lại chính là cô y tá của gia đình. Đêm đó, Son người yêu của anh hai Conrado ngỏ ý muốn ra ngoài kiếm việc làm vì từ nay mọi thứ trong nhà đã có Alice quán xuyến. Gia đình có vẻ bình yên êm ấm sống bên nhau, nhưng thật sự những cơn sóng ngầm đang cuốn đến. Cậu út Ronaldo thường xuyên ngửi quần áo và đồ đạc của cô y tá, anh còn lén lút nhìn cô tắm. Trong khi người anh thường xuyên cáu gắt với vợ mới của cha, người em lại luôn tỏ ra bênh vực cô ấy. Đó đâu phải là lỗi của Alice, dù sao mẹ mình cũng mất rồi. Nhưng không có lửa làm sao có khói, cả làng đang đồn đại cô ấy là hồ ly tinh chuyên dụ dỗ người kia kìa. Khi đang ăn tối, cô bạn gái của anh cả thông báo đã tìm được việc làm tại môn. Nghe đến đó, người cha rất tức giận vì chính nơi đó là nguyên nhân làm công việc làm ăn của ông thua lỗ. Khi anh con cả Conrado đi nhậu về, nghe cha la mắng bạn gái lại có chút hơi men trong người, vậy là cha con lao vào, giao lưu quyền cước cùng nhau. Tụi mày sống tào lao, tao cũng tào lao cho biết. Từ mai, tao sẽ kết hôn với y tá Alice và sẽ bán luôn nhà máy để cắt lỗ. Thế nhưng, người cha vẫn chưa xử lý được nhà máy vì người mua trả giá quá bèo. Lo lắng mọi tài sản của gia đình rơi vào tay người mẹ kế trẻ đẹp, hai anh con trai lập mưu để chia rẽ tình cảm của Dante và Alice. Người anh đã có bạn gái, vì vậy cậu út Ronaldo nhận trách nhiệm dẫn bóng vào lưới đối phương, tìm cách quyến rũ Alice. Mặc dù cùng tên với cầu thủ xuất sắc nhất thế giới, nhưng anh chàng lại chẳng thọc được quả nào vào lưới đối phương. Thất bại thảm hại. Mượn xe chở ghệ đi làm nhưng bố già không cho, anh hai rất tức giận. Đêm đó, hai thằng con trai lại ngồi tìm cách thọc gậy bánh xe. Không may cho họ là Alice đã phát hiện ra âm mưu của họ. Tài chính gia đình lúc này quá kiệt quệ, người cha quyết định bán luôn chiếc xe ô tô của gia đình để cầm cự qua ngày. Conrado đạp chiếc xe đạp lọc cọc về nhà, trời đang nắng cực anh thì cũng đang nóng được trong người. Thấy Alice ở nhà một mình, anh lao vào dùng cửu âm bạch cốt chảo khắp người cô gái khiến Alice không kịp trở tay. Vậy là thành công ghi bàn vào lưới. Cậu út về biết được thành tích bất hảo của ông anh đào hoa, cậu rất tức giận. Cũng tại mày thôi, yếu mà đòi ra gió, không làm được thì ngồi đó ngó đi. Một đêm, Dante uống rượu về muộn và muốn lỡ dại với Son, may mắn là cậu út đã phát hiện và kịp thời ngăn cản. Đưa Son đang sợ hãi lên phòng, Ronaldo dặn Son đừng nên nói gì với anh trai mình. Khi Dante đang uống rượu, con út đến nói hết việc xấu mà Conrado và Alice đã làm khiến cha anh tức giận. Ông cầm súng xử lý Conrado, Son nổi điên khi nhìn thấy tất cả những điều này. Cô ấy xuống tay với Dante. Sau cái chết của Dante và Conrado, toàn bộ tài sản đều do cậu út Ronaldo đứng tên. Ronaldo bán toàn bộ tài sản và thu được rất nhiều tiền. Thì ra, cậu út không giỏi thọc gậy bánh xe, nhưng lại là chuyên gia trong lĩnh vực gắp lửa bỏ tay người. Muốn chiếm đoạt tài sản của gia đình, anh đã phối hợp với Alice là người mà anh đã quen biết từ trước. Cả hai lên kế hoạch để Alice tiếp cận cha và anh trai của Ronaldo, gây mâu thuẫn cho cả hai, và kết cục là đôi tình nhân độc ác đã sống hạnh phúc bên nhau đến trọn đời. Ôi, một bộ phim thật là đau xót. Kẻ xấu cuối cùng vẫn được hạnh phúc. Có vẻ như đây là bộ phim thực tế nhất mà Hà từng thấy nè. Trong cuộc sống hình như kẻ ác sống hơi bị lâu các bạn ạ. Họ không cho rằng điều họ làm là ác mà họ gọi đó là thông minh. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt.